Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh lá dứa nè. Rất là ngon luôn. Bánh thì rất là dễ làm, mình tạo hình đơn giản mà cho ra món bánh hấp dẫn. Thơm thon thỏm mùi lá dứa với nhân bên trong là nhân dừa đậu phộng. Có độ béo, bùi và thơm phức. Ngon và lạ miệng nữa, dễ làm lắm thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình chuẩn bị 150g bột gạo. Tiếp theo là 100g bột mì hay là bột mì đa dụng, hai loại này mình dùng 250g. 100ml nước cốt dừa nha. Mình có 200ml nước lá dứa, thì nước lá dứa này các bạn xay ra từ khoảng 7 đến 10 cọng lá dứa tươi á. Phần nhân thì mình có 200g dừa gám, dừa nạo cho nó rụng ra, thì dừa gám vỏ nó mới ngon. Và một muỗng canh đậu phộng. Phần đậu phộng này các bạn rang cho nó chín vàng, cho nó thơm lên thì cái phần vỏ nó sẽ giòn á, mình bóc ra dễ dàng. 100g đường, chút xíu muối. Rồi pha bột trước ha, cho hết bột gạo vô. Hai loại này thì mình cho vào một muỗng canh đường thôi, chút xíu muối. Rồi mình trộn sơ cho bột và đường nó hòa lẫn với nhau. 250g bột thì mình dùng tổng lượng nước và nước cốt dừa luôn là 300ml. Nước lá dứa các bạn thích đậm màu hơn thì mình xay xong rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh, nó sẽ đậm á. Trộn đều lên nha, để phần bột này nó hòa tan kỹ. Trộn, nếu mà các bạn thấy bột nó còn hơi lợn cợn á, thì có thể gay qua cái gay để cho nó mịn hơn. Rồi mình trộn xong thì phần bột nó tan rồi nè. Rồi các bạn sẽ để yên nha, 15 phút cho bột nở ra. Phần dừa thì cho hết vô trong chảo, cho vô chút xíu muối. Lượng đường còn lại mình cho vào để ướp phần dừa luôn. Trộn thì dừa này á, các bạn để mình ướp đường chút xíu nha, cho nó ra nước. Thời gian chờ dừa ướp thì mình đi bóc vỏ đậu phộng. Đậu phộng hoặc là mè rang cũng được nữa, nhưng mà đậu phộng thì nó thơm hơn. Rồi đi xào nhân luôn. Xào nhân dừa các bạn để lửa nhỏ. Mình xào một chút xíu đường nó tan ra thì dừa nó sẽ sệt lại. Bây giờ mình thấy cái phần đường nó tan rồi nè, dừa nó sệt lại rồi. Đậu phộng mình giã cho nó hơi nát ra rồi cho vô trong dừa. Trộn đều lên nữa, cho phần đậu phộng nó nóng lên, nó hòa cùng với nhân dừa là được à. Rồi bây giờ tắt bếp nha, chờ cho phần nhân này nguội đi. Khuấy đều cái phần bột lá dứa lên, cho vô trong chảo luôn. Mình sẽ đi lấy trùng phần bột. Các bạn sẽ khuấy với lửa vừa. Mình khuấy đều cho bột này nó sệt lại. Thì mình thấy cái lượng bột vậy là bánh nó vừa mềm ngon á. Nếu mà các bạn thích cái bánh nó mềm hơn, có thể tăng thêm chút nước. Hoặc là thích dai hơn thì mình bớt lại chút nước. Và bây giờ mình thấy nó lợn cợn ha. Cứ tiếp tục khuấy đều. Khuấy cho nó đặc lại luôn. Mình khuấy vậy nè, cho nó đừng có bị đóng dưới đáy chảo. Phần bột đã đặc sệt thành một khối. Nó có cái dạng hơi dẻo dẻo, không có bị quá cứng. Trong bột có nước cốt dừa cho nên là cái phần bột á mình khuấy lên thấy nó cũng bóng hơn nữa. Rồi vậy là tắt bếp. Sẽ cho bột ra. Các bạn có thể dàn chút xíu dầu ăn để cho bột nó nguội. Thì mình đi vo phần nhân nha, để chút nữa gói bánh luôn. Nhân dừa thì các bạn vo cho nó hơi tròn tròn, một viên nhỏ nhỏ dừa thôi, đừng có lớn quá. Rồi cho qua một bên. Phần bột nó nguội sơ rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ nhồi trong lúc nó còn hơi ấm ấm. Nhồi cho nó dẻo lại. Rồi lấy từng cái viên vo tròn lại.
phần bột vậy á, thì ra cái bánh nó mềm ngon. Khi mà mình để nguội nó không có bị cứng á. Qua cho nó tròn tròn rồi mình để qua một bên. Xong rồi thì mỗi một cái viên bột á các bạn đè cho nó hơi dẹp dẹp xuống vậy nè, cho nó hơi tròn tròn. Lấy nhân cho vào giữa, túm lại thành 4 góc, túm cho nó sát vô để mình tạo hình. Thì trong các video lần trước á, mình có làm bánh với nhân đậu xanh và mình cũng có tạo hình bông hoa nè, và tạo hình cái bông hoa hồng và cái trái khổ qua. Nếu các bạn có thích xem thêm những hình dạng khác á, thì vào kênh mình để xem chi tiết hơn. Như vậy là xong rồi nè. Mình túm cho nó đều để ra một cái bánh. Theo cách này thì đơn giản nhưng mà cái bánh nhìn nó cũng đẹp mắt nữa. Lót ở bên dưới là miếng giấy nến. Làm tương tự những cái bánh còn lại rồi mình sắp lên miếng giấy luôn. Cho thẳng vô trong cái nồi để đem đi hấp. Làm xong á các bạn chất vô luôn để cho cái bánh nó định hình đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ đem bánh đi hấp nha. Bắt sẵn nồi nước sôi. Khi nước đã sôi thì mình cho bánh vào, thì mình chỉ hấp 10 phút với lửa vừa thôi. Bánh này nhỏ cho nên là 10 phút thì bánh nó chín nè. Khi bánh chín thì các bạn thấy phần bột ở bên ngoài nó trong và nó bóng láng hơn. Vậy là được rồi, mình tắt bếp lấy bánh ra. Những cái bánh lá dứa với nhân dừa đậu phộng, thơm ngon và lạ miệng nữa. Cách làm thì vô cùng đơn giản. Mình có thể cho thêm một ít mè rang vàng lên trên mặt bánh. Mình sẽ cắt bánh ở bên trong nha. Ngoài nhân dừa thì các bạn cũng có thể dùng nhân đậu xanh. Mình nấu chín rồi cái mình sên cùng với đường, nước cốt dừa để có được phần nhân. Rồi mời các bạn nha, mình cùng thưởng thức thử bánh lá dứa hấp. Bột thì mềm mềm nè, có độ dai dai. Nhân dừa thì béo và độ ngọt cũng vừa, không có quá ngọt. Và đậu phộng thì nó giòn giòn thơm thơm. Bánh này ăn rất là lạ miệng mà nó thơm thon thỏn mùi lá dứa nữa. Các bạn để nguyên ngày luôn, bánh ăn vẫn mềm ngon nha, không hề bị khô cũng không có bị cứng. Có độ mềm vừa phải, hòa cùng với cái vị lá dứa nè. Ăn nó vừa hấp dẫn mà vừa ngon nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này thưởng thức. Và đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.